Thời bao cấp là giai đoạn mà cả nền kinh tế Việt Nam vận hành như một chiếc đồng hồ Liên Xô cũ, tất cả đều làm theo kế hoạch của nhà nước. Mô hình này được áp dụng sau ngày thống nhất đất nước năm 1975, kéo dài đến khoảng năm 1986 khi chính sách đổi mới được khởi xướng. Cái gọi là bao cấp thực chất là việc nhà nước bao hết từ sản xuất, phân phối đến tiêu dùng và cấp cho dân thường thông qua hệ thống tem phiếu. Ở thời ấy muốn mua gạo không chỉ cần tiền mà còn phải có tem gạo. Muốn mua vài mét vải để may áo dài phải có phiếu vải. Cái bánh xà phòng, cái đôi dép cao su, thậm chí là cái quạt bàn, nếu không có tem phiếu thì cũng đừng mơ màng. Nhà nước phân phát tem phiếu theo đầu người, theo khẩu phần và theo hộ khẩu. Một cán bộ cấp trưởng phòng có thể được phân 3 lạng thịt một tuần. Dân thường phải chờ đến đợt phân phối. Hệ thống phân phối hàng hóa thông qua hợp tác xã và cửa hàng mậu dịch quốc doanh chính là kênh duy nhất để người dân có thể mua bán hàng hóa một cách hợp pháp. Nhìn từ hôm nay, thật khó để tưởng tượng rằng một cái bàn chải đánh răng cũng là một mặt hàng hiếm. Trẻ con thời ấy nếu mà được ăn phở một lần là sẽ khoe cho cả xóm cả làng. Vào cửa hàng mậu dịch mà thấy có nước mắm, có đường, có gạo, không khác nào trúng số Việt Lót. Người dân không được tự do làm kinh tế, không được tự mở hàng quán hay kinh doanh nhỏ lẻ. Tất cả đều phải xin phép, phải qua tập thể, phải hạch toán và thường xuyên sống trong cảnh thiếu thốn, triền miên. Không phải ngẫu nhiên mà nhiều người lớn tuổi khi nhắc lại thời bao cấp đều lắc đầu thở dài. Khổ lắm, không tưởng tượng được đâu. Đầu tiên là chuyện ăn. Gạo thường xuyên không đủ. Có những năm gạo lúc nào cũng trong tình trạng thiếu và chất lượng thì kém đến mức gọi là gạo mốc, gạo hầm. Ai ở thành thị thì ăn độn, khoai, sắn, bo, cứng như đá, luộc lên nhai mãi không nát. Trẻ con còi cọc, người lớn thì ngày nào cũng nghĩ đến chuyện hôm nay ăn gì. Chuyện mặc cũng bi hài không kém. Vải vóc cực kỳ hiếm. Một bộ quần áo phải mặc từ năm này qua năm khác, rách vá chằng vá đụp. Thế nên người ta có câu vá vai nối ống cũng là như vậy. Trẻ con đi học thường mặc lại đồ cũ của anh chị, vải sờn trắng cả vai, áo phai màu đến mức không nhận ra màu gốc là gì. Chuyện đi lại thì càng khổ. Xe đạp là một gia tài lớn, có nhà phải tích cóp cả năm, thậm chí là nhiều năm mới mua nổi một chiếc. Xăng dầu bị phân phối theo kế hoạch nên đi đâu cũng phải xin giấy giới thiệu, có khi đi mượn xăng, đi ké xe của cơ quan. Mọi hoạt động đời sống cá nhân cũng chịu sự chi phối của tập thể. Từ chuyện kết hôn, xây nhà, chuyển hộ khẩu cho đến chuyện mua cái quạt cũng phải qua đơn từ và xét duyệt. Ai có thân nhân ở nước ngoài, có hàng gửi về gọi là hàng hồi hương thì bị soi mói, thậm chí có thể bị quy kết là tiểu tư sản, là biểu hiện của một lối sống thực dụng và thoái hóa. Tư duy kế hoạch hóa tập trung khiến mọi hoạt động sản xuất bị trói buộc vào những chỉ tiêu từ trên giao xuống. Doanh nghiệp nhà nước sản xuất không theo nhu cầu thị trường mà theo chỉ đạo của cấp trên. Mỗi năm làm ra bao nhiêu tấn thép, bao nhiêu chiếc xe đạp, bao nhiêu cuộn vải đều được ấn định từ trước. Và dù sản phẩm không ai mua vẫn được coi là hoàn thành kế hoạch. Hệ quả là hàng hóa làm ra thì dở tệ. Cái gì cũng theo phân phối, cái gì cũng theo quy định. Không có cạnh tranh, không có động lực phát triển. Tất cả đều theo bình quân chủ nghĩa và mang tâm lý làm cho có. Vì làm nhiều hay làm ít thì cũng vẫn vậy. Nông nghiệp cũng bị tập thể hóa. Ruộng đất thuộc sở hữu toàn dân do hợp tác xã quản lý. Người nông dân không còn làm chủ thừa ruộng của mình mà phải giao nộp sản lượng theo nghĩa vụ. Không có động lực nên nhiều nơi ruộng bị bỏ hoang và trốn nghĩa vụ. Hệ quả là Việt Nam, một quốc gia nông nghiệp, lại thiếu gạo trầm trọng trong suốt một thời gian dài. Nút thắt của thời bao cấp bắt đầu được gỡ bỏ từ năm 1986, khi Đại hội thứ 6 của Đảng chính thức khởi xướng đường lối đổi mới, và người có công sức lớn nhất là Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh. Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh sinh ra tại Hưng Yên, một tỉnh miền Bắc, nhưng hơn nửa đời người của ông lại gắn liền với miền Nam. Ông trải qua nhiều lần bị thực dân Pháp bắt và tù đày. Sau năm 1945, ông được xứ ủy phân công trở lại Sài Gòn lãnh đạo hai cuộc kháng chiến chống Pháp và Mỹ. Năm 1962, ông được bầu làm lãnh đạo Trung ương Cục miền Nam, chỉ đạo chiến lược trong chiến tranh cho đến ngày đất nước thống nhất. Năm 1980, khi còn là bí thư Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh, ông xóa bỏ cơ chế tập trung, bao cấp, thí điểm đổi mới quản lý kinh tế ở một số doanh nghiệp nhà nước. Đây là những bước đột phá đầu tiên, mặc dù chưa hoàn thiện nhằm xóa bỏ cơ chế quản lý cũ. Dù bị nhiều người phê phán, cho rằng thành phố chạy theo cơ chế thị trường, nhưng ông vẫn kiên định với cách làm này. Khi trở thành Tổng Bí thư vào năm 1986, lúc này Việt Nam khó khăn bủa vây tứ phía. Cuộc tổng điều chỉnh giá, lương, tiền trước đó bộc lộ nhiều khuyết điểm khiến nền kinh tế xuống dốc. Xuất nhập khẩu thu hẹp, đinh đốn, lạm phát có thời gian lên đến trên 700%, khiến hơn 7 triệu người thiếu đói. Viện trợ của các nước bạn bị cắt giảm, đất nước bị cấm vận. Yêu cầu đặt ra là đổi mới thì sống mà không đổi mới thì chết.
Ông là một trong những nhà lãnh đạo của Đảng khởi xướng đường lối đổi mới, xóa bỏ cơ chế tập trung quan liêu bao cấp, chuyển sang kinh tế nhiều thành phần, vận hành theo cơ chế thị trường, có sự quản lý của nhà nước. Năm 1987, ông phát biểu và viết nhiều bài quan trọng làm sáng tỏ quan điểm đổi mới. Đặc biệt là những vấn đề ông nêu ra dưới tiêu đề những việc cần làm ngay, mang bút danh NVL, có nghĩa là nói và làm hoặc nhảy vào lửa, nhằm tạo ra những chuyển biến tích cực trong đời sống xã hội Việt Nam. Từ năm 1986 đến năm 1991, trong nhiệm kỳ làm Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh đã góp phần lớn mang tính quyết định làm xoay chuyển kinh tế, mở đường cho sự nghiệp đổi mới tiến lên. Nhằm khắc phục những bất cập của cơ chế cũ quan liêu bao cấp của Việt Nam, ông đã đưa ra những ý tưởng mới, những quan niệm mới, những cách làm mới. Ông đã xóa bỏ chính sách mà người miền Nam hay gọi là ngăn sông cấm chợ, làm triệt tiêu hoàn toàn quyền lực và sự lộng hành của một vài thương nhân, nhà nước hoặc mậu dịch quốc doanh biến chất lúc bấy giờ. Kiên quyết làm gương để chống tác phong quan liêu xa dân, từ bỏ những đặc quyền đặc lợi. Ông đã bỏ chế độ lãnh đạo cao cấp đi máy bay chuyên cơ trong nước, đi công tác bằng xe riêng. Vào Nam ra Bắc, ông đều đi máy bay chung với mọi người, cắt giảm chế độ bảo vệ an ninh cho cán bộ cấp cao. Trong nhiệm kỳ Tổng Bí thư của ông, Việt Nam đã chính thức rút quân khỏi Campuchia, dẫn đến việc Việt Nam thiết lập, cải thiện và bình thường hóa quan hệ ngoại giao với nhiều quốc gia trong thời kỳ cuối của cuộc chiến tranh lạnh. Chủ trương ngoại giao của Việt Nam lúc đó là Việt Nam muốn làm bạn với tất cả những nước trong cộng đồng thế giới, phấn đấu vì hòa bình, độc lập và phát triển. Chỉ trong vài năm sau đổi mới, kinh tế Việt Nam như được khoác lên một chiếc áo mới. Hàng hóa đổ về từ chợ, người dân không còn phải xếp hàng mua gạo mà có thể ra chợ mua bất kỳ một thứ gì miễn là có tiền. Các cửa hàng tư nhân đã mọc lên như nấm sau mưa, bán từ phở, bánh mì cho đến điện tử và mỹ phẩm. Từ chỗ thiếu ăn, Việt Nam dần trở thành nước xuất khẩu gạo hàng đầu thế giới. Nông dân có động lực để sản xuất vì giữ được phần lợi nhuận. Các ngành công nghiệp nhẹ như là may mặc, da giày, thủ công mỹ nghệ bắt đầu phát triển nhờ tiếp cận thị trường quốc tế. Những khu chế xuất cũng được hình thành để thu hút vốn đầu tư nước ngoài. Những cái tên như là Intel, Samsung, Canon, Toyota, Honda lần lượt xuất hiện tại Việt Nam. Tốc độ tăng trưởng kinh tế vào thập niên 1990 luôn trên mức 7%, có năm chạm ngưỡng 9%. Tỷ lệ nghèo đói giảm nhanh chóng từ mức gần 60% đầu thập niên 1990 xuống dưới 10% vào cuối thập niên 2010. Hệ thống ngân hàng, thị trường chứng khoán, thị trường bất động sản bắt đầu hình thành. Các gia đình có thể mơ đến nhà lầu, xe máy, điều xa xỉ của thời bao cấp. Dù thời bao cấp đã khép lại, nhưng ký ức về thời kỳ ấy vẫn in đậm trong tâm trí của nhiều người Việt. Nó trở thành một biểu tượng của thời kỳ nghèo khổ, nhưng cũng là thời kỳ đoàn kết, sẻ chia và thắt lưng buộc bụng. Như vậy chúng ta có thể thấy, kinh tế không thể phát triển nếu bị trói buộc bởi cơ chế mệnh lệnh. Không nên đánh đồng bình đẳng với bình quân, vì điều đó sẽ giết chết động lực cá nhân. Tư nhân, thị trường và sáng tạo là yếu tố không thể thiếu trong sự phát triển của kinh tế. Ngày nay khi bước vào siêu thị, mua hàng online, đặt đồ qua app, thế hệ trẻ có thể khó hình dung thời ông bà phải xếp hàng cả nửa ngày để mua vài lạng thịt. Nhưng chính những gì thời bao cấp để lại, từ tem phiếu, hợp tác xã cho đến những chiếc xe đạp thống nhất, dỉ sét, đều là những mảnh ghép quan trọng của bức tranh lịch sử Việt Nam hiện đại. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.